Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc băng đô bông dâu như thế này, rất là dễ thương nè các bạn. Những cái hạt bông dâu nó nổi lên trên bề mặt cái chiếc băng đô này nè, rất là dễ thương, cũng rất là dễ móc nữa các bạn. Cực kỳ co giãn và mềm mại luôn nè. Mình hướng dẫn cho các bạn từ cái size sơ sinh cho tới cái size người lớn luôn. Và mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu băng đô này nha. Nếu mà các bạn yêu thích đó, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi thêm một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Các bạn sẽ sử dụng len tự do nha. Và ở đây mình sử dụng len miêu cô tông nè các bạn, cuộn 125g, mã màu hồng sẽ là màu số 25 nè. Và cái cỡ len là tầm 2mm đó các bạn. Mình sử dụng kim móc là 4.0mm để cho có cái độ co giãn với lại độ mềm mại nó cao hơn á các bạn. Tại vì mình làm cái băng đô này mà chủ yếu là cho nó mềm mại, cho cái đầu của mình nó được thoải mái á các bạn. Các bạn chuẩn bị thêm cho mình kéo cắt len và kim khâu len nha. Và bây giờ các bạn có thể là dừng màn hình lại, các bạn chụp cái bảng này cho mình nha. Chúng ta sẽ lấy cái số đo vòng đầu trừ đi 10cm để chúng ta khởi tạo cái dãy móc xích đầu tiên nha các bạn. Như cái băng đô màu xanh bơ này của mình móc cái size vòng đầu là 56cm đó các bạn. Thì mình trừ đi cho 10cm, mình khởi tạo cái đoạn dây móc xích dài 46cm đó để mình móc. Các hàng còn lại thì chúng ta cũng móc giống nhau. Quan trọng là các bạn móc cái size nào và chúng ta móc tới cái đoạn cm nào nha các bạn. Ví dụ như các bạn móc cho bé 3 đến 5 tuổi nè, các bạn đo cái vòng đầu của bé. Ví dụ như vòng đầu của bé là 50 thì các bạn sẽ trừ đi cho 10. Chúng ta sẽ khởi tạo cái dãy móc xích là dài 40cm nha các bạn. Tại vì cái len á, mà các bạn dùng kim móc 4.0 hoặc là 4.5 á, hoặc là 50mm luôn thì cái độ co giãn của nó rất là cao, cho nên là mình phải trừ ra cái độ co giãn đó nha các bạn. Để thôi là nếu mà các bạn móc đủ cái số vòng đầu này nè thì một lát nữa khi mà thành phẩm á thì nó sẽ nhồi ra thêm nữa và nó sẽ rất là rộng, nó không có ôm cái đầu của mình được. Rồi ví dụ như các bạn móc cho bé từ 3 đến 6 tháng đi, size vòng đầu là 42 thì các bạn sẽ trừ đi cho 10, chúng ta sẽ khởi tạo 32cm nha các bạn. Còn ở đây nè, cái tiếp theo mình móc sẽ là size từ 6 đến 12 tháng nè các bạn, với cái số đo vòng đầu là 44cm nha. Mình sẽ lấy 44 mình trừ đi cho 10 thì mình sẽ khởi tạo là 34cm. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng lấy cái phần len ra và chúng ta sẽ khởi tạo cái số cm của cái size của chúng ta nha. Các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt trước. Ở ngoài trời đang mưa to các bạn, cho nên là mong các bạn thông cảm nha. Ở trong đây nó sẽ có tiếng mưa một xíu nè. Rồi các bạn sẽ móc lên cho mình một dãy móc xích dài bằng cái đoạn cm mà các bạn mong muốn nha. Các bạn sẽ lấy số đo vòng đầu trừ đi cho 10cm. Mình đã khởi tạo cái dãy móc xích rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ kiểm tra lại cái đoạn dây móc xích này nha. Đây, 34cm nè. Các bạn cứ lấy cái số đo vòng đầu của mình là 44 á, mình trừ đi cho 10 là mình làm 34cm nè. Sau khi mà làm xong á, các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích nữa nha. 1, 2 nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ đếm cho mình nè. 1, 2, 3, 4. Đâm kim vào cái chân móc thứ tư này nè các bạn. Các bạn sẽ móc một mũi nửa kép cho mình nha. Các bạn quấn len nè. Bây giờ các bạn sẽ xoay ngược cái đầu này lại. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái phần nhô lên ở phía sau á, để chúng ta móc cho nó đẹp hơn nha các bạn. Các bạn kéo len qua và thực hiện một mũi nửa kép. Đây là cái chân móc của mũi nửa kép này các bạn. Một lát nữa chúng ta cũng vẫn là đâm kim vào cái chỗ này để chúng ta móc cái mũi cuối cùng nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ xoay ngược cái này lại, chúng ta sẽ đâm kim vào cái phần nhô lên ở từng chân móc để chúng ta móc những mũi nửa kép đến cuối hàng luôn nha. Tới cuối hàng, gần cuối các bạn sẽ nẹp cái phần len thừa kia vào trong mũi móc. Và bây giờ chúng ta sẽ móc những cái mũi nửa kép đến cuối hàng nha các bạn. Mình đã móc xong đến cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên hàng thứ hai với một mũi móc xích nha. Và bây giờ các bạn quay ngược cái đầu móc này lại, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Ở chân móc thứ hai đến những cái chân móc đến cuối hàng á các bạn sẽ đâm kim vào
nửa cái nhánh bên ngoài nha. Đây, một cái chân móc của chúng ta sẽ có 2 nhánh như thế này. Các bạn sẽ đâm kim cho mình vào cái nhánh bên ngoài này, móc một mũi móc đơn. Tiếp tục các bạn lại đâm kim vào nửa nhánh bên ngoài, móc một mũi móc đơn, và các bạn sẽ làm tương tự như thế đến cuối hàng luôn nha. Mỗi chân móc các bạn sẽ móc vào nhánh bên ngoài mỗi mũi móc đơn đến cuối hàng để tạo cho cái đường gân này các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ móc đến cuối hàng nha. Mình đã móc tới cái chân móc kế cuối nè các bạn. Như hồi nãy là mình đã nói á, cái chỗ này là chúng ta vẫn phải móc vào đây một mũi nha. Đây, các bạn đâm kim vào đây, móc một mũi móc đơn luôn nè. Bây giờ lên hàng thứ 3 nha các bạn. Hàng này chúng ta sẽ tạo họa tiết nè, móc lên một mũi móc xích, quay ngược cái đầu móc này lại, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này, móc một mũi móc đơn. Ở cái chân móc thứ hai các bạn sẽ móc như sau. Và các bạn sẽ chú ý theo cái tay móc của mình nha. Đâm kim vào cái chân móc thứ hai, chỉ đâm kim thôi nha các bạn, kéo cái len qua. Bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình 3 móc xích ở chỗ cái dây này nè. Móc xích đầu tiên kéo len qua nè, 1, móc xích thứ hai, móc xích thứ ba. Rồi khi mà tạo được 3 mũi móc xích ở bên đây á, các bạn được 2 vòng len trên kim như thế này nè, các bạn sẽ kéo len qua hết 2 vòng này nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái tay này nè, các bạn sẽ dẹp cái này qua ở phía sau ha, đâm kim vào trong móc thứ ba, móc một mũi móc đơn. Như thế thì các bạn sẽ thấy cái phần nhô ra như thế này nè. Mình gọi nó là bông dâu đi nha các bạn, cho nó dễ hiểu ha. Rồi bây giờ các bạn móc xong một mũi móc đơn á, là lập tức các bạn sẽ móc qua cái bên đây nè, một cái bông dâu tương tự như thế này nè. Và các bạn sẽ đâm kim, kéo len. Rồi bây giờ tạo 3 mũi móc xích ở chỗ này, 1, 2, 3. Sau khi tạo xong, các bạn sẽ kéo len qua 2 vòng này. Rồi lấy cái này dẹp qua, đâm kim vào cái chân móc kế tiếp, móc một mũi móc đơn. Và được 2 bông dâu rồi nè các bạn. Tiếp tục xong mũi móc đơn bên đây, lập tức các bạn sẽ tạo một bông dâu ở cái chân móc kế tiếp, kéo len qua, móc lên 3 mũi móc xích, 1, 2, 3. Rồi kéo len qua 2 vòng này. Rồi các bạn sẽ móc một mũi móc đơn vào cái chân móc bên cạnh. Rồi chúng ta đã được 3 cái họa tiết bông dâu như thế này nè các bạn, rất là dễ cưng luôn. Rồi bây giờ các bạn lại tạo tiếp bông dâu, kéo len 1, 2, 3, kéo qua hết luôn, và chúng ta lại có được một mũi bông dâu tiếp theo. Đó các bạn, kết thúc mũi bông dâu là chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn vào cái chân móc kế bên liền nha. Rồi móc xong thì chúng ta lại tạo thêm bông dâu. Rồi như thế nha các bạn sẽ làm lần lượt như thế đến cuối hàng luôn, một đơn một bông dâu, một đơn một bông dâu đến cuối hàng nè. Tạo thêm một bông dâu cùng với các bạn nữa, rồi các bạn sẽ móc đến cuối hàng nha. 3 xích nè, kéo len qua 2 vòng và đâm kim vào trong móc kế bên, tạo một mũi móc đơn. Xong. Và bây giờ chúng ta sẽ móc những cái mũi này đến cuối hàng. Mình đã móc tới cái chân móc cuối hàng rồi nè các bạn. Đây, cuối hàng của mình, một mũi móc đơn. Và các bạn lên hàng thứ tư nha, các bạn sẽ móc một mũi móc xích, quay ngược cái đầu móc này lại, đâm kim vào trong móc đầu tiên, móc một đơn. Rồi ở cái mũi bông dâu này các bạn có một cái chân móc này nè, đây ngay trong mũi bông dâu có một cái chân móc, các bạn cũng sẽ đâm kim vào đây, móc một mũi móc đơn ha. Rồi kế bên nó sẽ là một cái chân móc nữa nè, chúng ta sẽ đâm kim vào từng chân móc để móc những cái mũi móc đơn đến cuối hàng luôn nha các bạn. Cái hàng này cũng khá là đơn giản thôi, đâm kim vào mỗi chân móc, móc mỗi mũi móc đơn đến cuối hàng. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc đến cuối hàng nha. Cái băng đôi này khá là dễ dàng đúng không các bạn? Rồi chúng ta sẽ móc đến cuối hàng. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích để chúng ta móc cái hàng thứ 5 nha. Quay ngược cái đầu móc này lại nè, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi nửa kép, đâm kim vào chân kế bên, móc một mũi nửa kép,
Và bây giờ các bạn sẽ móc những cái mũi nửa kép đến cuối hàng luôn nha. Chúng ta sẽ móc hàng thứ 5 với những mũi nửa kép đến cuối hàng. Mình đã móc tới cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ các bạn sẽ móc giống y hệt như cái hàng thứ hai nè. Bây giờ cái hàng thứ hai chúng ta sẽ móc những cái mũi móc đơn các bạn, nhưng mà mình móc vào nửa nhánh ở bên ngoài á. Xong cái hàng thứ ba các bạn lại xong cái hàng tiếp theo các bạn lại móc giống cái hàng thứ ba. Hàng tiếp theo nữa các bạn tạo bông dâu, móc giống như cái hàng thứ tư bên đây, và chúng ta sẽ móc đến cuối là cái hàng mũi nửa kép. Đó, như vậy á. Nếu mà các bạn thích cái bảng này nó to hơn nữa thì các bạn sẽ làm một cái cụm như thế này nữa cho mình nè, từ hàng thứ hai đến hàng thứ 5 ha. Mỗi một cụm của chúng ta sẽ khởi đầu bằng cái hàng mũi nửa kép, rồi xong lên 2 3 4 5, rồi xong rồi cái ở đây là cái hàng mũi nửa kép nè, các bạn sẽ móc giống là 2 3 4 5 2 3 4 5 đến cái bảng mà các bạn ưng ý. Ví dụ như các bạn không thích hai bông dâu như thế này, các bạn thích nó to hơn một xíu thì các bạn sẽ làm thêm một bảng nữa, và cái cuối cùng kết hàng của chúng ta sẽ là mũi nửa kép nè các bạn. Đó, mũi nửa kép với mũi nửa kép ha, nó sẽ giống nhau. Rồi như vậy thì bây giờ chúng ta sẽ móc giống như cái hàng thứ hai, là móc cái hàng này là hàng mũi móc đơn nha. Móc lên một mũi móc xích, quay ngược cái đầu móc này lại, các bạn đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Rồi những cái chân móc tiếp theo các bạn sẽ đâm kim vào nửa nhánh ở phía bên ngoài nè, các bạn lại móc những cái mũi móc đơn vào nửa nhánh bên ngoài đến cuối hàng luôn. Rồi xong lên hàng tiếp theo các bạn sẽ lên cho mình một mũi móc xích, quay ngược cái đầu móc lại ha, các bạn tạo cái hàng mũi bông dâu. Khi kết thúc cái hàng mũi bông dâu thì các bạn sẽ làm một hàng mũi móc đơn. Kết thúc cái hàng mũi móc đơn thì các bạn lại làm cho mình một hàng mũi nửa kép, rồi chúng ta sẽ gặp lại nhau nha các bạn. Bây giờ các bạn sẽ móc đến cuối hàng này đi, rồi mình sẽ cùng các bạn làm vài mũi bông dâu, rồi các bạn sẽ làm những cái hàng còn lại ha. Bây giờ chúng ta sẽ móc đến cuối hàng nè. Mình đã móc những mũi móc đơn đến cuối hàng nè các bạn. Cái mũi cuối thì các bạn cứ đâm kim vào nguyên cả chân móc này, không sao hết nha. Rồi móc lên một mũi móc xích, quay ngược cái đầu móc này lại nè, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một đơn. Chân móc thứ hai tạo bông dâu nè, đâm kim kéo lên, tạo 3 mũi móc xích, 1 2 3, rồi kéo lên qua 2 vòng này, móc vào chân kế bên một mũi móc đơn. Rồi đã xong mũi bông dâu này, tiếp tục tạo mũi bông dâu thứ hai, 1 2 3 4. Rồi bây giờ các bạn lại móc vào bên đây một mũi móc đơn. Rồi như thế thì các bạn sẽ làm cho mình đến cuối hàng nha. Lên hàng móc thứ ba là mũi móc đơn, hàng móc thứ tư là lên cái hàng móc tiếp theo là mũi móc đơn, hàng móc kế tiếp nữa là mũi nửa kép, rồi chúng ta sẽ gặp lại nhau nha các bạn. Mình đã móc xong cái hàng mũi nửa kép cuối cùng rồi nè các bạn. Bây giờ các bạn móc lên một mũi móc xích nha, rồi chúng ta sẽ cắt đi cái đoạn len, nhưng mà chúng ta sẽ cắt ra dài dài để mà chúng ta khâu vào nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ lật lại cái bề phải của chúng ta nè. Đó các bạn, cái bề phải. Bây giờ các bạn sẽ chùm lại cho mình ha. Cái bên tay trái này nè, các bạn gấp lại làm đôi cho mình. Cái bên tay này các bạn cũng gấp lại làm đôi cho mình nè. Đó. Rồi gấp lại làm đôi như vậy ha. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái kim khâu len đi. Các bạn sẽ khâu cái xỏ cái len trước, rồi mình hãy khâu vào. Rồi kéo cái len này qua. Các bạn gập đôi xong á thì các bạn sẽ ốm qua như thế này nè. Đó, các bạn sẽ ốm qua. Cái mặt phải thì chúng ta để vô trong á các bạn, cái mặt trái thì chúng ta sẽ ốm nè. Đó, các bạn sẽ để vô phía trong này để chúng ta khâu cho nó đẹp nha. Rồi cái này nè xích lên một xíu, rồi cái này xích lên xíu, rồi nó đồng đều với nhau rồi đó các bạn. Rồi các bạn sẽ đâm kim qua hai cái mảnh bên đây trước nha. Nè, đâm kim qua cái chân móc này nè, rồi đâm kim qua cái mảnh ở phía dưới này.
các bạn kéo cái len. Rồi cái bên đây là mình chưa đâm kim nè, cho nên là mình sẽ đâm kim vào cái chân móc này, đâm kim thẳng lên chân móc này và luồn qua cái chân móc này đó. Rồi ở bên đây các bạn sẽ đâm kim vào chân móc kế tiếp đó các bạn, đồng thời đâm kim vào 4 cái nhánh này luôn nha, nè 4 cái nè, 1 2 3 4, và các bạn sẽ kéo cái len này qua, rồi tiếp tục sẽ đâm kim từ ở phía dưới luồn qua, rồi tiếp tục ở bên đây luồn qua đó, các bạn kéo cái này lên, rồi tiếp tục ở phía bên đây còn lại 3 cộng nè, các bạn cứ luồn qua ha. Đó, như vậy là chúng ta đã nối thành công rồi đó các bạn. Ở bên đây nối qua cái điểm bên đây. Rồi như vậy thì các bạn đã xong rồi, các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt ở chỗ này đi, đâm kim nè đó, kéo cái phần len này, và bây giờ những cái len còn lại thì các bạn sẽ giấu vào trong mũi móc ha. Đây bây giờ chúng ta sẽ giấu thẳng vào trong mũi móc luôn nè. Nãy giờ mình hướng dẫn cho các bạn mà trời vẫn mưa hoài luôn á các bạn, không có dấu hiệu ngừng luôn á. Và mình rảnh giờ nào á, thế mình tranh thủ mình quay cho các bạn, cho nên là nhiều khi có cái tiếng mưa nó ồn ào á, nhiều khi cho các bạn bị phân tâm á, thông cảm cho mình nha. Và bây giờ các bạn sẽ cắt đi cái đoạn len thừa này nha, để qua đây. Rồi bây giờ các bạn sẽ lật lại cho mình nè, lật lại cái bề phải là cái bề mà chúng ta sử dụng nè các bạn đó. Nó đã chéo lại rồi nè, rất là thấy cưng luôn nè các bạn. Đó, mình móc cái 4mm đó, là cái chỗ này nè nó sẽ mềm mại, rồi mình móc miêu hàng nó mềm hơn là miêu cô tông nữa các bạn nè. Cái này là miêu cô tông ha, còn cái này là miêu hàng nè. Các bạn thấy cái của miêu hàng này nó mềm hơn là của miêu cô tông nữa. Vì vậy thì các bạn có thể là tăng cái size kim của miêu cô tông lên ha, cho nó mềm hơn nữa nha các bạn. Nếu mà các bạn móc miêu bò, các bạn cũng có thể là sử dụng kim móc 4.5 hoặc là 5 cũng được nha. Đó các bạn. Rất là dễ thương luôn đúng không các bạn? Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu băng đô này nha. Mình hướng dẫn cho các bạn đủ size luôn, thì các bạn có thể sử dụng cho size mẹ và bé cùng tông màu. Ở cái này là cái này màu của mình nè, cái này màu của khách nè các bạn. Sẵn quay của khách rồi mình làm một cái cho mình trước. Rồi có gì mình hướng dẫn cho các bạn cho nó thuận tiện hơn. Rồi mình chúc các bạn móc thành công nha. Nếu mà các bạn móc thành công á, các bạn nhớ comment ở phía dưới để cho mình biết nha các bạn, để mình có thêm động lực nha. Ủng hộ My bằng một cái lượt thích video, cũng như là ủng hộ My thêm một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và mình cũng cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu băng đô bông dâu này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.